Trung Quốc muốn dằn mặt những ai khi điều kỷ lục 28 chiến đấu cơ áp sát Đài Loan. 3 tiêm kích F-22 của Mỹ bất ngờ thực hiện nhiệm vụ mật từ căn cứ Hawaii. Trong khi đó, chính phủ Nhật Bản lo ngại khi máy bay quân sự Mỹ hạ cánh bất thường. NASA cảnh báo Trung Quốc và Nga đang bắt tay để vượt Mỹ về thám hiểm mặt trăng. Quan chức Indonesia chết bí ẩn giữa chuyến bay sau khi phản đối dự án đào vàng. Gấu vồ chết người đàn ông trong rừng Slovakia. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Trung Quốc hôm 16 tháng 6 cho biết sẽ không chịu đựng bất kỳ sự can thiệp nào của thế lực nước ngoài đối với vấn đề Đài Loan và sẽ phản ứng răn đe mạnh mẽ trước cấu kết thông đồng của hòn đảo với nước ngoài. Tuyên bố của Bắc Kinh đưa ra vừa kéo trùng hợp với sự kiện 28 máy bay quân sự Trung Quốc xâm phạm vùng nhận dạng phòng không ADAC của Đài Loan hôm 15 tháng 6, đánh dấu lần uy hiếp lớn nhất từ trước đến nay. Trong số các máy bay bao gồm 14 chiếc tiêm kích J-16, 6 tiêm kích J-11, 4 anh tặc cơ H-6 có thể mang theo vũ khí hạt nhân. Ngoài ra còn có máy bay chống ngầm, tác chiến điện tử và cảnh báo sớm. Trong một diễn biến khác có liên quan thì vào hôm Chủ nhật, các nhà lãnh đạo G7 ra tuyên bố chung chỉ trích Trung Quốc trong hàng loạt vấn đề thuộc lằn ranh đỏ, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của duy trì hòa bình, ổn định quanh eo biển Đài Loan. Đáp lại, Bắc Kinh cho rằng tuyên bố chung của phương Tây là vu khống và thâm độc. Khi được hỏi liệu hoạt động quân sự mới đây của Trung Quốc có liên quan đến tuyên bố của G7 hay không, ông Mã Hiểu Quang, phát ngôn viên văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc cho biết cần phải đổ lỗi cho chính quyền của bà Thái Anh Văn làm gia tăng căng thẳng. Ông Mã nói thêm, Bắc Kinh cho rằng hòn đảo đang làm việc với các thế lực nước ngoài để tìm kiếm độc lập. Chúng tôi không bao giờ chấp nhận các nỗ lực tìm kiếm độc lập hay là sự can thiệp bừa bãi vào vấn đề Đài Loan của nước ngoài. Vì vậy, chúng tôi sẽ phản ứng mạnh mẽ trước các hành động cấu kết. Trích lời ông Mã tuyên bố. 3 tiêm kích F-22 đã xuất phát từ căn cứ liên quân Hickam, Trân Châu Cảng ở bang Hawaii, Mỹ. Rõ ràng hành động theo yêu cầu của Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA. Tuy nhiên, nhiệm vụ chi tiết vẫn là một ẩn số. Đài Fox News vừa đưa tin, hồi tuần trước căn cứ liên quân ở Hawaii cũng bị phong tỏa trong nhiều giờ vì một sự cố bí ẩn. Khi đó, các tour tham quan đến đài tưởng niệm USS Arizona, nơi an nghỉ của hàng ngàn lính thủy đánh bộ Mỹ, và bảo tàng hàng không Trân Châu Cảng đã phải dừng lại, quan khách tạm trú ẩn trong vòng vài giờ. Lực lượng trực chiến tại Hawaii thường bao gồm 2 chiến đấu cơ F-22, trang bị đầy đủ vũ khí và thùng dầu phụ dưới cánh thuộc phi đoàn tiêm kích số 199 của Không quân vệ binh quốc gia Hawaii. Hawaii có vị trí chiến lược trên Thái Bình Dương, khiến nhiều đối thủ của Mỹ muốn tìm cách thăm dò. Tuy nhiên, việc tiếp cận quần đảo xa xôi này bằng đường hàng không là một nhiệm vụ khó khăn. Hiện chỉ có quân đội Nga mới thực hiện được, dù Trung Quốc cũng đang nỗ lực làm như vậy. Cũng liên quan đến nhiệm vụ của chiến đấu cơ Mỹ, đài NHK cho biết 2 máy bay vận tải quân sự Osprey CV-22 đã hạ cánh bất thường xuống một sân bay ở miền đông bắc Nhật Bản vào hôm thứ Hai. Một chiếc máy bay dường như gặp trục trặc kỹ thuật. Cụ thể hơn, 2 chiếc máy bay này đi từ căn cứ không quân Yokota ở Tokyo và đáp thành công xuống sân bay Yamagata vào trưa ngày 14 tháng 6. Một cơ quan địa phương thuộc Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết, quân đội Mỹ đã thông báo về kế hoạch đáp dự phòng khi một chiếc CV-22 gặp sự cố. Hiện máy bay này đang được bảo trì, chiếc còn lại đã rời khỏi sân bay Yamagata. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Kato Katsunobu nói với phóng viên rằng chính phủ Nhật Bản đã yêu cầu phía Mỹ cung cấp thêm thông tin về sự cố, bao gồm nguyên nhân lỗi kỹ thuật. Ông Kato cho biết thêm, vụ hạ cánh khẩn cấp không làm ảnh hưởng đến các chuyến bay thương mại. Tuy nhiên, Tokyo nghiêm khắc kêu gọi Washington tuân thủ tối đa nguyên tắc an toàn hàng không. Cảnh sát Indonesia đang điều tra nguyên nhân cái chết của chính trị gia từ đảo Sulawesi. Ông bất ngờ qua đời giữa lúc đang phản đối một dự án đào vàng ở địa phương, khiến nhiều tổ chức về môi trường và nhân quyền cho rằng có uẩn khúc trong vụ việc. Cụ thể, ông Hemut Hongton, 58 tuổi, quan chức ở đảo Sangihe thuộc tỉnh Bắc Sulawesi, được thông báo tử vong khi đáp máy bay xuống tại sân bay quốc tế của thành phố Makassar vào thứ Tư tuần trước. Vị quan chức hoàn toàn khỏe mạnh trước khi bước lên máy bay hãng Lion Air từ đảo Bali. Tuy nhiên, ông nói bị buồn nôn vào khoảng 20 phút sau khi máy bay cất cánh. Tiếp theo, ông Hormuz mất nhận thức và chảy máu từ miệng và mũi ngay sau đó, theo một cấp dưới đi cùng kể lại với Reuters. Khám nghiệm tử thi ban đầu không thấy dấu hiệu bị đầu độc và nguyên nhân tử vong là bệnh mãn tính. Tuy nhiên, cảnh sát không cho biết thêm chi tiết và kết quả pháp chứng đang được giám định lại ở cơ quan có thẩm quyền cao hơn.
Trước khi qua đời, ông Helmut đang dẫn đầu chiến dịch phản đối dự án khai thác vàng tại khu vực rộng 42.000 ha của công ty PT Tampang Mas. Chính quyền trung ương đã bật đèn xanh cho mỏ khai thác này vào tháng 1. Các nhà môi trường cho biết mỏ vàng này chiếm đến phân nửa đảo Sangihe và đe dọa các khu rừng nguyên sinh, nơi sinh sống của 10 loài chim đặc hữu và là nguồn nước quan trọng cho các cư dân của hòn đảo, cung cấp điều kiện cho hoạt động trồng trọt và đánh bắt cá. Mỹ và Nga đang triển khai đầu đạn hạt nhân với số lượng gia tăng, bất chấp số đầu đạn nói chung trên toàn cầu có xu hướng giảm xuống. Đó là theo dữ liệu vừa công bố hôm thứ Hai của Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm cho biết. Theo đó, tất cả 9 quốc gia sở hữu hạt nhân trên thế giới đang tích lũy khoảng hơn 13.080 vũ khí hạt nhân tính đến tháng 1 năm 2021. Con số này giảm đi 320 vũ khí so với năm ngoái. Nga là nước đứng đầu danh sách với 6.255 đầu đạn hạt nhân, giảm 120 so với năm ngoái. Mỹ sở hữu 5.550 đầu đạn, giảm 250 so với năm ngoái. Tuy nhiên, cả Nga và Mỹ dường như đều thay đổi các vũ khí cũ bằng loại vũ khí mới hiện đại hơn, chứ không phải là ngừng chạy đua hạt nhân. Theo đó, Nga triển khai thêm 55 đầu đạn mới, Mỹ cũng theo sát nút với con số 50. Viện Nghiên cứu Stockholm cho biết, hai nước này có thể đang muốn nhấn mạnh vai trò vũ khí hạt nhân trong chiến lược an ninh quốc gia. Trung Quốc sở hữu 350 đầu đạn hạt nhân, tăng lên 30 so với một năm trước đó. Siêu cường châu Á đang ở giữa quá trình hiện đại hóa và mở rộng các phát kiến mới về vũ khí hạt nhân. Triều Tiên được cho là sở hữu khoảng 40 đến 50 đầu đạn hạt nhân. Viện nghiên cứu cho biết nước này vẫn liên tục củng cố chương trình phát triển hạt nhân cho mục đích quân sự. Trong khi cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin sắp diễn ra hôm nay, ngày 16 tháng 6, vợ của một phi công Nga hy vọng các nhà lãnh đạo sẽ thỏa thuận về trao đổi phạm nhân. Trong một cuộc phỏng vấn với đài NBC hôm thứ Hai, ông Putin nói rằng sẵn sàng thảo luận về các vấn đề trao đổi tù nhân với Hoa Kỳ. Ông cũng lưu ý rằng trại giam Mỹ đã phớt lờ tình trạng sức khỏe của phi công người Nga Konstantin Yeroshenko, người đang thi hành án tù 20 năm. Phi công này bị bắt ở Liberia vào năm 2010 với các buộc buôn bán chất cấm và bị dẫn độ về Mỹ. Năm 2011, một tòa án Hoa Kỳ tuyên bị cáo Yeroshenko 20 năm tù vì âm mưu buôn lậu vào nước này. Công dân Nga không thừa nhận tội danh. Vợ của anh này cho biết, dĩ nhiên tôi hy vọng rằng việc trao đổi tù nhân giữa Mỹ và Nga sẽ được tiến hành. Ông Yuri Usakov, một cố vấn cho Tổng thống Putin, từng giữ chức đại sứ Nga tại Hoa Kỳ, cho biết ông Putin có thể đặt vấn đề với ông Biden về việc giải quyết những căng thẳng ngoại giao, bao gồm chuyện bắt giữ công dân Nga ở một nước thứ ba. Giám đốc NASA Bill Nelson hôm qua ngày 15 tháng 6 cảnh báo Trung Quốc đang là thế lực trỗi dậy mạnh mẽ trong lĩnh vực không gian, có thể bắt tay với Nga để vượt mặt Mỹ trong kế hoạch đưa con người lên mặt trăng. Ông Nelson chỉ ra, mới đây Trung Quốc đã hạ cánh thành công một tàu thăm dò lên sao Hỏa vào hôm 14 tháng 5, trở thành quốc gia thứ hai sau Mỹ hoàn thành nhiệm vụ không gian đầy thử thách này. Điều đó sẽ tạo động lực cho các dự án tham vọng của đất nước tỷ dân ở bên ngoài vũ trụ. Chúng ta đang nghe thấy chính phủ Trung Quốc tuyên bố rằng họ không muốn chờ đến khoảng năm 2030 mới đưa con người lên mặt trăng, trích lời giám đốc NASA phát biểu trong buổi điều trần ở Thượng viện Mỹ. Cũng vào ngày hôm qua, ngày 15 tháng 6, trong một hội nghị về không gian, Trung Quốc và Nga có thể đã thảo luận được khuôn khổ chung về một trạm nghiên cứu vũ trụ chuyên về thám hiểm mặt trăng. Ông Nelson nhận định, sự hợp tác Nga-Trung đặt ra thử thách lớn cho chương trình không gian Hoa Kỳ. Theo đó, người đứng đầu NASA hối thúc nước Mỹ cần bước đi trở lại trên mặt trăng trước khi các đối thủ làm được điều đó. Ông Nelson bày tỏ khoản ngân sách 24,8 tỷ đô la mà NASA đề xuất cho năm 2022 sẽ giúp Mỹ đẩy nhanh chương trình đưa phi hành gia trở lại mặt trăng vào năm 2024. Vụ hỏa hoạn khổng lồ bùng lên hôm thứ Hai ở nhà máy hóa chất Chemtool, phía bắc bang Illinois đã khiến cho người dân phải di tản khẩn cấp. Ngọn lửa đến giờ vẫn chưa thể dập tắt. Cụ thể, 125 nhà dân và hộ kinh doanh sống trong bán kính một dặm từ nhà máy đã phải di tản. 2 lính cứu hỏa bị thương nhẹ. Trước đó, 70 công nhân nhà máy đã kịp thời thoát ra an toàn. Đêm hôm qua, ngày 15 tháng 6, khoảng nửa triệu gallon dầu đã được giới chức để cho cháy vì lo ngại việc dùng nước dập lửa có thể làm ô nhiễm con sông Rock gần đó. Ngoài ra, họ dùng một loại chất bọt đặc biệt để kiểm soát ngọn lửa. Mặc dù các cột khói đen đã không còn dày đặc từ sáng ngày 15 tháng 6, tuy nhiên giới chức vẫn khuyến cáo người dân sống trong bán kính 3 dặm nên mang khẩu trang khi ra ngoài. Đồng thời, các chuyên gia đang liên tục kiểm tra chất lượng nước và không khí. Nữ diễn viên Lisa Banks từng góp mặt ở trong phim Gone Girl đã qua đời vào hôm 14 tháng 6 ở tuổi 65 tại một bệnh viện thuộc thành phố New York, Mỹ. Trước đó, ngày 4 tháng 6, nữ diễn viên bị một chiếc mô tô đâm trúng khi băng qua đường. Cảnh sát cho biết, người lái xe đã không hề dừng lại sau khi gây ra tai nạn. Gia đình và bạn bè vô cùng thương tiếc khi nghe tin về sự ra đi của bà Banks.
Hiện vụ việc đang được điều tra, nghi phạm gây ra tai nạn vẫn chưa bị bắt giữ. Một người đàn ông 57 tuổi đã bị gấu tấn công gây tử vong ở miền trung Slovakia. Giới chức kiểm lâm cho biết đây là trường hợp đầu tiên tử vong do gấu hoang dã được xác nhận ở Slovakia, trong khi số lượng gấu tăng lên trong suốt hơn 20 năm qua. Giới chức địa phương cho biết khám nghiệm tử thi xác nhận người đàn ông tên là Liptovska Lusna đã tử vong do vết thương gây ra bởi thú ăn thịt. Gấu vốn sinh sống phổ biến ở vùng núi Slovakia và số lượng của chúng lên tới gần 2.800 cá thể, so với mức dưới 900 con cách đây 2 thập kỷ. Cơ quan kiểm lâm Slovakia cho biết đã thu thập mẫu ADN của con gấu ở hiện trường để xác định cá thể này, tránh trường hợp nguy hiểm có thể tiếp tục xảy ra. Năm ngoái, Slovakia ghi nhận 5 vụ gấu tấn công người, nhưng không có ai thiệt mạng. Đài truyền hình nhà nước Myanmar báo cáo lên tổ chức WHO rằng biến chủng virus corona mới đáng lo ngại từ Anh và Ấn Độ đã được phát hiện ở quốc gia Đông Nam Á này. Cụ thể, tổng cộng 11 người nhiễm biến chủng virus mới ở 4 khu vực của Myanmar, bao gồm một nơi giáp với Ấn Độ. Nếu COVID-19 tấn công mạnh hơn, ngành y tế Myanmar sẽ nhanh chóng sụp đổ. Các nhân viên y tế đã rời khỏi bệnh viện để tham gia biểu tình chống lại chính quyền quân sự. Trong khi đó, hệ thống y tế Myanmar vốn hoạt động kém hiệu quả, thiếu hụt các trang thiết bị. Và cuộc khủng hoảng chính trị ở quốc gia này vẫn còn lâu mới đến hồi kết. Hàng loạt cuộc tuần hành phản đối và giao tranh đang diễn ra mỗi ngày trên khắp đất nước. Myanmar hiện báo cáo hơn 146.000 ca nhiễm COVID-19, bao gồm hơn 3.200 người tử vong. Mặt khác, theo tổ chức nhân quyền AAPP, đã có ít nhất 864 dân thường bị lực lượng an ninh bắn tử vong kể từ khi biểu tình bùng phát ở Myanmar từ đầu tháng 2. Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết, nước này đã tiêm chủng cho được hơn 904 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 ở đại lục tính đến ngày 14 tháng 6. Tốc độ tiêm chủng vaccine được đẩy nhanh đáng kể sau khi hoàn thành cột mốc tiêm chủng 100 triệu liều đầu tiên vào ngày 27 tháng 3. Theo thống kê, ngành y tế Trung Quốc chỉ mất 5 ngày để đưa tổng số mũi tiêm từ 600 lên 700 triệu liều từ ngày 28 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6. Theo đó, Trung Quốc hiện đứng số 1 thế giới về số lượng liều tiêm vaccine đã được triển khai. Tiếp theo là Mỹ với hơn 310 triệu liều vaccine và Ấn Độ với gần 253 triệu liều. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng của FBNC phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày. Xin mời quý vị đón xem.